thế giới quanh ta nè. Yêu mình trước khi yêu người khác. Con người thường dành rất nhiều thời gian để đi tìm tình yêu, muốn có ai đó hiểu mình, quan tâm mình, ở bên mình lúc yếu đuối nhất. Ai cũng muốn được yêu thương, nhưng có một điều rất nhiều người quên mất, đó là trước khi mong người khác yêu mình thật lòng, bản thân mình đã thực sự biết yêu chính mình chưa? Người ta nói, hãy yêu bản thân trước khi yêu người khác. Nghe thì đơn giản, nhưng thực ra đó là một trong những điều khó nhất. Vì rất nhiều người lớn lên mà chưa từng học cách yêu chính mình đúng nghĩa. Họ biết quan tâm người khác, biết cố gắng vì người khác, biết hy sinh vì người khác, nhưng lại rất tệ trong việc chăm sóc cảm xúc của bản thân. Có những người luôn sợ người khác buồn, nhưng lại quen làm mình tổn thương, luôn cố làm hài lòng tất cả, nhưng chưa bao giờ thật sự hỏi bản thân mình có đang hạnh phúc không. Đó là điều rất phổ biến. Nhiều người sống cả đời để được công nhận, sống theo kỳ vọng của gia đình, sống theo ánh mắt xã hội, sống theo tiêu chuẩn của người khác, đến mức quên mất bản thân thật sự muốn gì. Có những người nhìn bên ngoài rất ổn, luôn cười, luôn nhiệt tình, luôn xuất hiện như một người mạnh mẽ, nhưng bên trong lại đầy tự ti. Họ không tin mình đủ tốt, không tin mình xứng đáng được yêu thương, nên chỉ cần ai đó rời đi là thấy bản thân như sụp đổ. Có một kiểu người rất dễ bị tổn thương trong tình cảm, đó là người xem người khác là cả thế giới của mình. Họ yêu quá nhiều, hy sinh quá nhiều, đặt hết cảm xúc của mình vào người kia, đến mức quên mất chính mình cũng cần được yêu thương. Nên khi tình cảm đổ vỡ, họ mất luôn cả chính mình. Đó không phải tình yêu lành mạnh. Tình yêu thực sự không phải đánh mất bản thân để giữ một ai đó, mà là khi ở cạnh nhau, cả hai đều trở thành phiên bản tốt hơn. Có rất nhiều người nghĩ rằng yêu bản thân là ích kỷ. Không, ích kỷ là chỉ biết nghĩ cho mình mà không quan tâm người khác. Còn yêu bản thân là biết trân trọng chính mình, biết chăm sóc cảm xúc của mình, biết bảo vệ giá trị của mình, biết rằng mình cũng xứng đáng được tử tế. Một người không biết yêu bản thân rất dễ chấp nhận những điều làm mình đau chỉ vì sợ cô đơn. Họ ở lại trong những mối quan hệ độc hại, tha thứ hết lần này đến lần khác, hạ thấp bản thân chỉ để được giữ lại. Vì sâu bên trong, họ nghĩ mình không đủ tốt để có điều tốt đẹp hơn. Đó là điều rất buồn. Khi một người không thấy giá trị của bản thân, họ sẽ luôn đi xin tình yêu từ người khác, trong khi tình yêu thực sự không phải thứ phải van xin mới có được. Có những người luôn cố gắng làm mọi thứ cho người khác, nhưng bản thân lại kiệt sức, không dám nghỉ ngơi, không dám từ chối, không dám sống cho mình, vì họ sợ bị đánh giá là vô tâm. Nhưng rồi một ngày, chính họ là người mệt mỏi nhất. Con người không thể cho đi mãi nếu bên trong mình đã cạn. Đó là lý do yêu bản thân không phải điều xa xỉ, mà là điều cần thiết. Khi bạn biết chăm sóc chính mình, bạn mới có đủ năng lượng để yêu người khác đúng cách. Có một sự thật rất quan trọng, người hạnh phúc thật sự thường không phải người có cuộc sống hoàn hảo, mà là người biết chấp nhận bản thân mình, biết mình có điểm mạnh, có điểm yếu, có lúc tốt, có lúc chưa tốt, nhưng vẫn không ghét bỏ chính mình. Nhiều người tự làm khổ mình bằng cách so sánh, thấy người khác đẹp hơn, giỏi hơn, thành công hơn, rồi bắt đầu nghĩ mình thua kém. Mạng xã hội càng khiến con người áp lực. Ai cũng đang khoe phiên bản đẹp nhất của họ, nên nhiều người nhìn vào rồi thấy cuộc đời mình quá bình thường.
Nhưng thật ra không ai lúc nào cũng hoàn hảo hết. Ai cũng có nỗi buồn riêng, áp lực riêng, những góc tối mà người khác không thấy. Nếu cứ sống để trở thành phiên bản giống người khác, bạn sẽ rất mệt, vì bạn đang bỏ quên chính mình. Yêu bản thân không có nghĩa là lúc nào cũng tự tin, mà là dù có lúc yếu đuối, bạn vẫn không quay lưng với chính mình. Dù thất bại, vẫn cho mình cơ hội làm lại. Dù bị người khác làm tổn thương, vẫn không nghĩ mình vô giá trị. Đó mới là yêu bản thân thực sự. Có những người chỉ vì vài lời chê mà ghét luôn chính mình, chỉ vì một lần thất bại mà nghĩ mình vô dụng. Nhưng con người đâu phải chỉ được đánh giá bằng vài khoảnh khắc tệ nhất. Ai rồi cũng có lúc sai, có lúc yếu, có lúc mất hướng phướng. Điều quan trọng là sau tất cả, bạn có còn muốn đứng về phía bản thân mình hay không? Có một kiểu trưởng thành rất đẹp, đó là khi con người không còn cố chứng minh giá trị với tất cả mọi người nữa. Họ hiểu rằng không phải ai cũng thích mình, không phải ai cũng hiểu mình, và điều đó hoàn toàn bình thường. Họ không còn sống chỉ để được công nhận, mà bắt đầu sống theo điều khiến lòng mình bình yên hơn. Đó là lúc một người bắt đầu thực sự yêu bản thân. Người biết yêu bản thân thường có ranh giới rõ ràng. Họ biết điều gì xứng đáng, điều gì không xứng đáng, biết khi nào nên cố gắng, khi nào nên buông bỏ, biết ai nên giữ, ai nên rời đi. Không phải vì họ lạnh lùng, mà vì họ hiểu nếu không tự bảo vệ cảm xúc của mình, sẽ chẳng ai làm điều đó thay mình mãi được. Có những người từng rất tự ti, nhưng sau nhiều tổn thương, họ bắt đầu học cách yêu bản thân hơn, học cách nghỉ ngơi khi mệt, học cách từ chối điều không phù hợp, học cách không chạy theo những người không trân trọng mình nữa. Đó là một kiểu trưởng thành rất đắt giá. Yêu bản thân không phải ngày một ngày hai là làm được. Đó là cả một quá trình hiểu mình, chấp nhận mình và chữa lành những phần từng tổn thương bên trong. Có những ngày bạn vẫn sẽ buồn, vẫn sẽ nghi ngờ bản thân, vẫn sẽ thấy mình chưa đủ tốt, nhưng ít nhất bạn không còn ghét chính mình như trước nữa. Đó đã là một bước tiến rất lớn rồi. Con người càng lớn, càng hiểu một điều: tình yêu quan trọng, nhưng thứ ở với mình suốt đời vẫn là chính mình. Nếu bạn còn không thể ở cạnh bản thân trong bình yên, thì rất khó để hạnh phúc lâu dài với ai khác. Người biết yêu bản thân không phải người hoàn hảo nhất, mà là người dù đi qua nhiều tổn thương, vẫn chọn tử tế với chính mình, vẫn cho bản thân cơ hội sống tốt hơn, cơ hội bắt đầu lại, cơ hội được hạnh phúc. Và đó không chỉ là một lời khuyên, mà thực sự là cơ hội để một con người trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại cả nhà trong clip sau. Bye bye! Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé!